Thưa quý thính giả, câu chuyện tôi sắp kể dưới đây được viết lại dựa trên một câu chuyện có thật do chính người trong cuộc kể lại. Đối với ông, đó không hẳn là nỗi sợ hãi, mà là minh chứng để ông phải tin rằng sự thật trong cuộc sống nhiều ánh đèn này vẫn luôn tồn tại một thế giới vô hình mà không phải ai cũng có thể cảm nhận được. Và căn nhà 2 tầng nằm sát vách ngôi chùa cổ, phủ đầy lớp rêu xanh, lớp ve vàng đã ngả màu sau 3 mưa nắng, đã trở thành nỗi ám ảnh của ông và bao người trong con xóm nhỏ, bởi hình ảnh người đàn bà áo trắng hiện về khi tiếng chuông nhà chùa đổ. Ông Hoàng vốn dĩ là người gốc Hoa. Kể từ thời xa xưa, trong gia phả gia đình có ghi chép lại câu chuyện về ông tổ dòng họ Nguyễn Hoàng trên vùng đất Hồng Quang này, từ xứ Tàu lưu lạc tới đây lập nghiệp, lấy vợ sinh con và hành nghề lang. Kể từ đó, ông bà ăn ở phúc hậu nên tích đức lại cho con cháu. Tuy nhiên, các thế hệ tiếp theo, chỉ có duy nhất ông Hoàng, người con trai thứ 3 trong gia đình, là nối nghiệp ông cha, hành nghề lang để giữ nghiệp. Do hương hỏa của ông bà để lại, gia đình ông Hoàng rất đông kẻ sang người vào, thậm chí là từ các vùng xa xôi khác, nghe tin về ông cũng cất công tìm đến tận nhà, với hy vọng có thể nhờ thầy cứu giúp. Ông Hoàng là một người ít nói và rất chuẩn mực theo đánh giá của phần lớn người dân trong vùng. Tuy chỉ có một điều là ông rất chặt chẽ về tiền bạc. Dù hành nghề lang đã nhiều năm, lại sinh sống giữa vùng quê với một nếp sống nặng tình nghĩa, nhưng bất cứ hoàn cảnh nào, dù bi đát đến mấy, thì ông cũng không hề có ý định giúp đỡ hoặc là cho nợ tiền thuốc. Cũng vì vậy mà gia đình ông đặc biệt ít giao du, sống tách biệt với hàng xóm chung quanh. Bà Mai và ông là một cô thôn nữ đẹp gái nhất vùng, ai trong xóm cũng phải thừa nhận điều đó. Do vậy, với xuất thân từ một gia đình gia giáo lại giàu có, nên chỉ sau 1-2 lần nói chuyện, hẹn hò, bà đã gật đầu đồng ý để về làm vợ ông. Đám cưới được tổ chức linh đình, ai cũng mừng thầm cho bà may mắn. Lấy ông Hoàng năm 20 tuổi và có với nhau 5 mặt con, trai gái đủ cả, xinh đẹp giỏi giang. Duy chỉ có người con thứ hai khi sinh ra đã bị dị tật. Người ta độc miệng cho rằng đó là cái nghiệp của nghề làm thuốc. Ở xứ Hồng Quang này, người làm nghề lang không ít, nhưng không hiểu sao hầu hết trong các gia đình này đều có một người con khi sinh ra đều bị dị tật. Không giải thích được sự trùng hợp kỳ lạ đó, người ta gán cho đó là cái nghiệp của nghề làm thuốc cứu người. Hàng ngày, vợ chồng ông Hoàng đèo nhau chiếc hồng đà đến khu chợ huyện, ngồi bốc thuốc trong một kiosk nhỏ. Đến trưa, hai ông bà lại đèo nhau về cơm nước, nghỉ ngơi và bốc thuốc tại nhà. Cuộc sống cứ êm đềm trôi qua lặng lẽ như vậy cho đến một buổi sáng, người trong làng thấy ông Hoàng đi bán thuốc một mình, và lạ hơn nữa, người ta lại nhìn thấy bà Mai đang đi lại trong sân, tỏ vẻ như có một điều gì đó sốt ruột lắm. Cứ ngó ra cổng rồi lại đi vào, như đang trực chờ một điều gì đó vô cùng gấp gáp. Lấy làm lạ, người ta đem kể lại câu chuyện cho người anh trai ông Hoàng sống kế bên. Ông Minh xưa nay vốn không ưa gì người em trai của mình, nên họa huần lắm có việc hệ trọng mới qua nhà, còn tuyệt nhiên là không hề bén mảng tới. Trước câu chuyện của người hàng xóm, ông vào nhà khoác vội chiếc áo khoác mỏng vì thời tiết đang là giữa đông. Ông vội rảo bước đi qua. Khi vừa xuất hiện trước cổng nhà, chưa kịp gọi, bà Mai đã vội rảo bước tiến nhanh ra cửa, khuôn mặt mếu máo, nước mắt vội rơi, như có niềm oan uất gì đó đã bị đè nén lâu ngày và nay gặp được người có thể giải bày. Nhìn thấy bộ dạng của người em dâu, ông Minh đoán biết được có việc gì đó quan trọng lắm đang xảy ra trong gia đình người em trai của mình. Ông Minh vội hỏi khi bà Mai vừa ra đến cửa: "Có cái chuyện gì mà thím hốt hoảng như vậy?" Bà Mai òa khóc, vừa mở cửa vừa nói như van xin: "Em tưởng bác đi làm nên là em mong ngóng bác mãi. Bác Minh, em mời bác vào nhà, em có chuyện này muốn được thưa cùng bác." Ông Minh đi vào rồi cất giọng hỏi: "Các cháu nó không có ai ở nhà hay sao?" Không nghe thấy tiếng bà Mai trả lời, chỉ thấy bà vội rảo bước thật nhanh đi vào trong nhà. Một phần vì câu chuyện gì đó bà chuẩn bị nói cho người anh chồng, một phần vì tiếng khóc của đứa con gái mới chào đời chưa được 3 tháng. Ông Minh chậm rãi tiến vào bên trong, ngồi xuống chiếc ghế bà đài đặc trưng trong các gia đình ở vùng quê Bắc Bộ, nhìn khắp căn nhà một lượt. Trong lúc bà Mai đang dỗ và cho con bú,
Cái khung cảnh hỗn độn này khiến cho ông cảm thấy rùng mình, vì nghĩ chắc chắn rằng có một câu chuyện gì đó không lành bà Mai đang chuẩn bị nói với mình. Đang mải mê với dòng suy nghĩ thì tiếng khóc của bà Mai đưa ông về hiện thực. Ông giật mình đứng phắt dậy khi bà Mai vừa cho con bú, vừa quỳ gối khóc nức nở trước mặt của ông. Ông bất thần hỏi: "Kìa thím, có cái chuyện gì vậy?" Bà Mai nói từng chữ trong tiếng khóc nức nẻ: Bác Minh, anh Hoàng, anh ấy đã phản bội em." Nói đoạn, bà Mai đột nhiên ngã lăn ra bất tỉnh, buông rơi đứa con gái nhỏ tội nghiệp. Tiếng khóc của nó xé toạc không gian yên tĩnh u ám của bầu trời mùa đông tại một vùng quê nghèo. Ông Minh mở trừng mắt, lao tới đỡ đứa bé, rồi chạy ra ngoài gọi hàng xóm láng giềng qua giúp đỡ. Nhưng đau đớn ở chỗ, phần lớn trong số họ chỉ đứng ngoài cổng nhìn vào vì hiếu kỳ. Duy chỉ có một chàng thanh niên chạy bổ tới đỡ bà Mai dậy. Anh ta xốc bà lên lưng, vội vã cõng bà ra trạm y tế, nhưng tất cả đã muộn. Bà đã chết một cách đau đớn khi chưa kịp nói những lời trăn trối cuối cùng. Đám tang thưa thớt người qua lại giữa cơn mưa mùa đông lạnh giá. Ông Hoàng vì lo tang vợ nên gương mặt sạm đi thấy rõ. Vì 2 đêm qua ông không được chợp mắt, nhìn những đứa con đang vật vã gào khóc bên quan tài của mẹ mà lòng của ông quặn thắt. Nhưng hình ảnh khiến cho ông đau đớn nhất là đứa con gái út tội nghiệp đang ngủ ngon lành trong vòng tay vợ ông Minh. Ông tự hỏi rồi sau này nó sẽ đón nhận sự thật này như thế nào. Nước mắt ông vội rơi, ông quay đi để lau khô, không để cho các con đau khổ thêm nữa. Đang miên man trong những cảm xúc, bỗng ông giật mình thảng thốt khi con mèo lao vụt về phía cửa sổ, cào xé rồi mất hút trong khu vườn rậm rạp phía sau nhà. Cùng lúc đó, đứa con gái út cũng giật mình tỉnh giấc, khóc gào như đòi sữa mẹ. Ông Minh đứng dậy, nhẹ đi về phía cửa sổ để khép lại. Nhưng thoáng chốc ông cũng giật mình lùi lại, bởi trước mặt ông, thấp thoáng sau khóm chuối trong vườn, có một người đàn bà áo trắng, tóc dài đang nhìn về phía của ông, rồi quay đi nhẹ như làn khói tan biến vào mặt đêm. Kể từ sau đám tang, biết bao chuyện lạ đã xảy ra trong ngôi nhà đó, và cho đến tận bây giờ ông Minh vẫn không thể giải thích được. Ông vẫn nghe người ta thường nói người đột tử hay trở lại dương gian, hoặc là vì có nhiều điều họ chưa kịp chăn chối, hoặc tại bởi những người ở lại sống không phải đạo. Có lẽ vì vậy mà không riêng gì bản thân của ông, mà cả những người làng xóm chung quanh đều nghi ngờ bàn tán và soi mói về chuyện gia đình ông Hoàng. Tuy nhiên, với hạnh phúc viên mãn của cuộc sống hiện tại, chả mấy ai nghĩ lời của người xưa lại đúng. Con cái thành đạt, lấy vợ sinh con, cho ông những đứa cháu ngoan, kháu khỉnh, mua đất xây nhà to nhất làng. Điều đó lẽ ra bà Mai phải mỉm cười nơi chín suối, cớ sao lại như vậy? Ông Minh kể, mỗi sáng khi tiếng chuông đổ, qua chấn xong cửa sổ khẽ cài đã vênh, ông vẫn nhìn thấy bà Mai hiện về, ngồi ủ rũ trên chiếc ghế ba đay còn sót lại nơi góc căn nhà 2 tầng, hoặc lẩn khuất xung quanh khuôn viên ngôi chùa cổ. Con chó nhà ông cũng vì vậy mà lao ra chiếc sân gạch rộng, cào cấu và tru lên những tiếng ải oán. Tiếng chuông lặng đi, màn đêm ập lại, tĩnh lặng đến gai người, và hình bóng người đàn bà áo trắng cũng mở dần cho đến khi biến mất. 3 năm sau, vì sợ hãi trước những hiện tượng lạ mà kỳ thực trong thâm tâm của mình, ông Hoàng biết chắc chắn rằng đó là bà Mai. Bà vẫn hiện về trong ngôi nhà đó. Đã không ít lần nửa đêm thức giấc, ông nghe âm vang tiếng bà ru con, hay những lần tận mắt ông thấy bà đang ngồi bốc thuốc trên chiếc ghế quen thuộc. Nhưng chưa một lần ông dám kể cho các con, cũng như cho bất kỳ ai. Có lẽ ông là người duy nhất biết được vì sao vợ mình chưa thể siêu thoát, vì sao bà ấy vẫn còn lưu luyến mãi với nơi này. Cũng vì vậy, ông quyết định cùng các con dọn sang ở với người con cả sống kế bên, để hy vọng có thể thoát khỏi nỗi ám ảnh đó. Căn nhà bỏ hoang kể từ đó và đã nhiều lần đổi chủ, nhưng không ai có thể ở trong căn nhà này. Họ cảm nhận được cái lạnh gai người của cõi âm. Người thứ nhất thuê lại căn nhà là anh thợ sửa xe đạp. Thuê được căn nhà 2 tầng cao to
Chắc chắn với cái giá rất hời, anh hồ hởi chuẩn bị đồ đạc, sắp xếp để bắt đầu cuộc sống nơi căn hộ mới. Bữa tiệc liên hoan tân gia tàn khi trời đã khuya. Bên cạnh bức tường gạch chưa chát, ông Minh lắc đầu rồi lặng lẽ trở vào nhà. Đêm đầu trong căn nhà mới, mọi chuyện rất đỗi êm đềm như nó vốn có ở các làng quê. Sự sợ hãi trở lại khi tiếng chuông đồng hồ đổ sang tiếng thứ 4. Như một thói quen mỗi ngày, con chó lại lao ra cào trên nền gạch, chun lên từng hồi, rồi một lát lại quay về chỗ ngủ. Sáng rõ mặt người, anh thợ sửa xe đạp đã dậy tập thể dục nơi ban công. Nhìn thấy ông Minh lững thững ở sân nhà, anh vội hỏi: "Bác cũng dậy sớm quá." "Vâng anh đấy à, tôi thường mất ngủ vào buổi sáng. Đêm đầu trong nhà mới có ngon giấc không?" "Dạ hôm qua vui quá uống nhiều nên là thành thử đêm ngủ mệt bác ạ." Đêm lại xuống, ánh đèn vàng nhỏ hắt ra trên các hải. Có lẽ đó là nơi con bé nhà anh thợ sửa xe học bài. Trời mùa đông lạnh lẽo, những cơn mưa nhỏ khiến cho trời trở nên buốt hơn. Trời chưa kịp sáng, đồng hồ chưa kịp điểm, ông Minh đã thức dậy. Ông vào buồng lấy thêm chiếc áo khoác cho đỡ lạnh, rồi giật mình nghe tiếng thét thất thành của cô vợ anh thợ sửa xe đạp bên nhà. Tiếng chuông chùa đổ, ông cũng không còn thấy lạnh nữa. Ông lại ra đầu hiên thở dài. Con chó lại trù lên. Tiếng người nói, tiếng bước chân rầm rập trong căn nhà đã được thắp sáng. "Sáng nay hình như là bên nhà anh có cái chuyện gì?" Giọng ấp úng anh thợ sửa xe nói. Dạ vâng, nhà cháu nó xuống cầu thang nó bất cẩn nên là bị ngã chứ cũng không có cái chuyện gì cả." Có lẽ anh đã giấu sự thật. Căn nhà sau đó lại bị bỏ hoang. Bẵng đi 2 tháng, có một người đàn bà đứng tuổi thuê lại. Nổi tiếng là dân kinh doanh đất đai trong vùng, nên với cái giá không hề rẻ hơn, bà ta như vớ được quả bờ. Nhưng cũng như gia đình anh thợ sửa xe, bà ta chỉ ở trong căn nhà đó được một đêm duy nhất. Một buổi sáng, bà ta mon men sang nhà ông Minh. Thấy vẻ khác thường, ông thấy được câu chuyện bí ẩn của bà đang đợi ông ở phía trước. Đêm thứ nhất, tôi đang nằm ngủ một mình trong nhà, trên chiếc giường gấp nhỏ. Trời thì lạnh, đắp một chiếc chăn khá dày mà không sao thấy ấm. Gió ngoài trời thì rít lên gây tai, nhưng mà vì mệt tôi vẫn thiếp đi lúc nào không biết. Rồi sự thật hãi hùng trong 50 năm tuổi đời mà tôi chưa từng thấy. Tôi giật mình tỉnh giấc vì tiếng chuông nhà chùa. Tôi ngồi dậy và ngã ngửa, cố dậy mắt vì nghĩ rằng mình đang hoang tưởng trong căn nhà mới trống vắng như vậy. Một người đàn bà mặc quần đen, áo trắng ngồi ở góc nhà, sát cạnh chiếc giường xếp của tôi. Tôi sợ hãi chạy ra mở cửa, quay lại nhìn để cố khẳng định rằng đó không phải là sự thật. Bà ấy ngước nhìn tôi, làn tóc đen xõa trên khuôn mặt buồn sầu, rồi dần tan biến. Tôi hoảng hồn chạy ra ngoài sân, mở nhanh cánh cổng, nhưng mà tôi lại quên chiếc chìa khóa cổng ở trong nhà. Tôi nhìn xung quanh để tìm đường thoát. Ngước mắt lên, tôi lại nhìn thấy bà ấy đang đứng nhìn tôi phía trên ban công của tầng 2, nhưng mà rồi cũng nhanh chóng bỏ đi. Bác nói rằng có phải tôi hoa mắt không? Chưa một lần tôi gặp cái điều này. Bác ở quanh đây có thấy điều gì không? Nặng nề đưa chén trà lên nhấp từng ngụm nhỏ, ông thở dài. Tôi thì cũng nghe đồn nhiều về cái câu chuyện tương tự như vậy, nhưng mà tôi thực tình là cũng không có biết. Nếu mà cảm thấy không có ổn thì bà cũng có thể chuyển đến nơi khác. Người đàn bà thẫn thờ một lúc rồi nói. Nhưng mà cái căn nhà này nó tốt vậy mà. Ông Minh chào người đàn bà rồi nhanh chóng trở lại cái sập. Trà vẫn còn nóng, nhưng lòng của ông nặng trĩu. Ông nhớ lại câu chuyện bi ai của chính gia đình mình. Ông bước từng bước chậm rãi sang nhà người con cả để gặp ông Hoàng, bàn về cái chuyện cho thuê căn nhà. Vì bữa nọ có 2 anh chàng ghé đến hỏi. Nhưng vừa đến sân đã nghe tiếng bọn trẻ láo nháo, đứa thì cười, đứa thì khóc, nghe đến não lòng. Chú Hoàng, sao không bảo chúng nó, để chúng nó làm loạn như vậy mà cũng ngồi yên được? Út ra để bác thương. Ông Hoàng với đôi mắt mệt mỏi, ông nói. Từ cái ngày mẹ chúng nó mất, chúng nó cứ như vậy đấy, em không thể quản được. Ông Minh cau mày rồi gắt nhẹ. Chú nói thế mà nghe được sao? Ông ôm con Út vào lòng và đưa sang nhà ăn cơm. Những đứa còn lại thì thằng anh cả có thể lo được. Trên đường về, ông đưa mắt nhìn sang ngôi nhà mà chúng nó đã từng có một gia đình hạnh phúc. Ông cất tiếng thở dài.
Không lâu sau đó, ngôi nhà đón chủ mới. Người chủ mới này là một chàng thanh niên trẻ tuổi, muốn thuê căn nhà để mai này mở cửa hàng. Vì nhà đẹp mà giá lại phải chăng, cậu tự tin cho tương lai phía trước của mình. Ông Hoàng dẫn cậu thanh niên đi xem qua ngôi nhà. Từng bước đi là từng hoài niệm của ông về ngôi nhà lại hiện về. Ông chỉ ước ông chờ cho ông một cơ hội để làm lại một lần, ông sẽ không mắc phải sai lầm này nữa. Chợt nghe tiếng chuông nhà chùa đổ, cậu thanh niên cười nói: "Lạ quá bác, chưa đến giờ mà sao chuông nhà chùa lại đổ rồi vậy?" Ông cười gượng với người thanh niên. Cơn gió lạnh bất chợt khiến cho ông lạnh sống lưng. Ông biết điều gì đang xảy ra ở nơi này. Ông nói: "Các cậu cứ xem nhà cho nó cẩn thận. Nếu mà ưng thì mai chuyển qua mà ở luôn, cho nó có hơi người." Bước chân nặng nề như níu giữ ông lại. Con đường làng vắng vẻ của buổi chiều trời đông càng khiến cho lòng người trở nên lạnh lẽo. Cậu thanh niên lục đục bê vác đồ để chuyển tới ngôi nhà mới. Bỗng nhiên có một người đi ngang qua, vẻ mặt sợ hãi nói với cậu: "Nhà đâu không thuê lại đi thuê cái nhà này, không có ổn đâu, dọn đi chỗ khác mà ở." Người đó vội vã rời khỏi. Cậu không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Cậu dạo quanh căn nhà một lần nữa, biết bao dự định để thực hiện với ngôi nhà này. Cậu sẽ ở trước một thời gian, sau đó một người bạn nữa sẽ đến ở cùng cậu. Nghĩ đến đó, cậu đã thấy vui lắm rồi. Đêm đầu tiên, cậu đã cảm nhận thấy sự vắng vẻ lạnh lẽo hiện hữu trong ngôi nhà này. Chắc là do lâu ngày không có người ở nên nó như vậy. Cậu không suy nghĩ thêm và lên giường đi ngủ. Và từ đây, những câu chuyện chưa có lời đáp lại tiếp tục được hé mở. Tiếng mèo nhà hàng xóm khiến cho cậu thức giấc. Nhìn đồng hồ mới 4 giờ sáng. Cậu đắm mắt nhìn quanh ngôi nhà. Cậu giật mình vì có bóng người ở góc nhà. Là trộm sao? Cậu nhẹ nhàng đến gần chiếc bóng, nhưng đến nơi lại không thấy gì. Cậu thầm nghĩ rằng do mình hoa mắt. Bỗng có tiếng vỡ cốc khiến cho cậu hoảng người, chạy vội vào trong nhà. Con mèo đen với đôi mắt sáng rực nhìn cậu chằm chằm. Nó kêu lên một tiếng dài rồi chạy vụt qua cửa sổ. Cậu nhặt từng mảnh vỡ lên, rồi lấy một cốc nước khác để uống, rồi tiếp tục đi ngủ. Hóa ra chỉ là một con mèo nhà ai đó. Cậu không nghĩ ngợi gì nhiều và nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Sáng hôm sau, cậu uể oải thức dậy vì đêm qua ngủ khá muộn. Cậu thấy ông Minh đang tập thể dục trên sân nhà mình. Cậu cũng sang nói dăm ba câu chuyện. Thấy có khách, ông Minh dừng lại, ngồi xuống đầu hè, rít điếu thuốc lào rồi nói: "Đêm hôm qua thế nào? Ngủ có ngon không?" "Dạ cháu ngủ tạm ngon. Tại đêm qua có một con mèo nó lại chạy vào trong nhà làm mất giấc." "À, con mèo nhà bác Hoàng đó, nó hay qua đó bắt chuột đấy mà." Ông Minh nhìn xa xăm, không biết lại sắp có chuyện gì xảy ra nữa đây. Tiếng của cậu thanh niên khiến cho bác quay trở lại với thực tại. "Bác Hoàng với bác là anh em có phải không? Trông giống nhau lắm." "Tôi là anh, Hoàng là em. Trông ông ấy chậm như vậy thôi nhưng mà cũng khá là dễ tính. Có gì thì cứ nói thẳng với ông ấy, không có gì phải ngại." Vãn chuyện, cậu thanh niên chào rồi ra về. Cậu trở lại với công việc của mình sau một đêm dài mệt mỏi. Tối hôm đó, cậu nằm vội trên chiếc giường mà thiếp đi. Tiếng trẻ con khóc nấc khiến cho cậu bật dậy. Quanh đây nhà nào có trẻ nhỏ chăng? Mẹ nó không dỗ dành nó hay sao mà lại để nó như vậy? Tiếng khóc ngày càng một to hơn khiến cho cậu rùng mình bật dậy. Hóa ra là tiếng con mèo đen ngày hôm trước. Nó kêu để gọi bạn tình. Vẫn ánh mắt sáng rực đang nhìn cậu. Lần này nó không đi luôn như hôm trước, mà đứng đó nhìn cậu một lúc rồi mới nhảy đi. Con mèo này 2 đêm rồi đã khiến cho cậu mất ngủ. Lững thững xuống nhà bếp nấu một cái gì đó để ăn. Nhìn đồng hồ đã quá khuya, ăn nhanh rồi còn đi ngủ. Cậu thầm nghĩ như vậy rồi úp vội một bát mì. Đang bê bát mì lại gần giường ăn cho tiện thì bỗng nhiên đèn vụt tắt. Cậu đặt bát mì xuống rồi đi xem đèn đóm thế nào. Gần đến nơi, cậu bỗng nhiên thấy một bóng trắng lao qua. Cậu nhanh chân đuổi theo nhưng không kịp. Cậu vốn không tin rằng trên đời này có ma quỷ, chỉ là người dọa người mà thôi. Do bị dập cầu dao mà tắt đèn, đến khi quay lại chỗ bát mì thì tiếng con mèo đó lại quay lại. Nó đánh đổ bát mì của cậu rồi lại nhìn cậu chằm chằm. Cậu nghĩ rằng có nên đập cho nó một trận để nó biến đi luôn không.
Chuẩn bị cầm chổi vụt thì tiếng chuông nhà chùa lại vang lên. Kỳ lạ, từ trước đến nay chưa bao giờ cậu thấy người ta kéo chuông vào lúc nửa đêm như vậy. Rồi bỗng con mèo kêu lên cùng tiếng con chó nhà ông Minh tru chéo, làm cho cậu lạnh người. Con mèo nhanh chóng biến mất sau khung cửa sổ. Cậu chạy theo nhìn thì đứng người trên nóc mái nhà chùa kế cạnh có người phụ nữ đang đứng nhìn, tóc dài và đang giống như ôm một đứa trẻ. Người đàn bà từ từ ngẩng đầu lên để nhìn cậu. Cậu chạy vội vào trong nhà, cầm lá bùa mà bà cậu đưa cho, miệng lẩm bẩm Di Đà. Chưa khi nào cậu rơi vào hoàn cảnh này, bạn cậu phải đến ở với cậu ngay, càng sớm càng tốt. Tờ mờ sáng, cậu vội vã sang nhà bác Minh để nói chuyện. Bác Minh, bác có nghe cái chuyện gì về cái ngôi chùa này không? Sao cậu lại hỏi như vậy? Không có cái chuyện gì cả. Nhưng mà sao cho thấy có một người phụ nữ? Câu hỏi của cậu khiến cho ông Minh giật mình, nhưng ông vẫn tỏ ra rất bình thường. Ông hỏi: thế đêm hôm qua có cái chuyện gì mà sáng đã vội vã như vậy? Dạ cũng không có cái chuyện gì, chỉ là cháu thấy người phụ nữ đó đứng nhìn cháu. Thôi, thỉnh thoảng thắp cái nén nhang cho nhà nó ấm cúng. Có thở có thiêng, có kiêng có lành. Không có sao đâu, đừng có lo quá. Dạ cháu cũng không có sao, chỉ thấy hơi lạ một chút thôi. Cố gắng trấn an cậu thanh niên, nhưng trong lòng của ông lại dạo dực về những ký ức đã qua. Không biết đến khi nào cái nhà này mới thôi những đau khổ. Con bé út năm này cũng đã được hơn 3 tuổi, mồ côi mẹ từ thuở lọt lòng nên nhìn nó gầy lắm. Nhớ những ngày đầu bố nó phải đi xin sữa cho nó bú mà lòng ông quặn thắt. Cành gà trống nuôi con thì sao mà tốt được. Ông gọi vọng và cho vợ. Bà nó đi qua nhà thằng Hoàng đón con út về đây cho nó đỡ khóc. Mấy cái thằng anh của nó chán lắm, chăm em cũng không có nổi. Bà thương vợ ông mình sang đón con bé út về nhà. Con chó đang nằm giữa nhà chạy ra quấn quanh chân của bà. Đối với nhà ông mình, con chó này ngoan ngoãn kỳ lạ. Có khi nó còn chỉ đường cho bà để xem con út đang chơi ở đâu. Tiếng con út cười trong buồng, nó tự chơi rồi cười khoái chí. Bà hỏi: mấy anh con đâu rồi mà lại ngồi đây chơi một mình vậy con? Tiếng con bé ngọng nghịu trả lời: mấy anh đi bán đi rồi, con ở nhà chơi với mẹ. Bà sững người. Ở nhà chơi với mẹ? Mẹ nó vẫn luôn ở đây với nó. Nhưng có khiến cho nó sợ hãi hay không? Bà lẩm bẩm. Mẹ nó sống khôn chết thiêng thì phù hộ độ chỉ cho các con khỏe mạnh, chăm ngoan học giỏi. Bố nó có sai thì cũng đừng làm khổ các con mẹ nó. Con mèo đen nằm ngoan nhìn hai bác cháu. Con mèo này nuôi từ hồi mẹ nó còn sống. Có lẽ nào đầu bà quanh quẩn với những suy nghĩ mông lung. Bà ôm con bé út sang nhà. Trên đường thì gặp bố nó. Tôi cho cháu nó sang nhà, các anh nó đi chơi hết rồi, để em nó chơi một mình như vậy. Chú làm gì thì làm, thì cũng phải để ý chúng nó một chút. Nó đã thiếu thốn như vậy thì chú cũng... Bà ngừng lời thì con bé út cũng nói theo với bố. Con sang nhà bác Trương đây, bố về chơi với mẹ đi. Ông lặng người nhìn con gái mà như muốn khóc. Xin lỗi con, là tại bố. Con sang nhà chơi với bác đi, bố về ăn cơm với mẹ nhé. Cậu thanh niên trẻ tuổi ở được đến ngày thứ 3 thì người bạn của cậu cũng đã chuyển đến ở cùng. Nhà có thêm người, cậu cũng đỡ sợ hơn những ngày qua. Tối đến, người bạn chuẩn bị bữa tối đầu tiên trong ngôi nhà mới, trong khi cậu thanh niên thì đi tắm. Món thịt kho cùng với bát canh rau muống tuy đơn giản nhưng cũng đã đủ cho hai cậu ấm bụng. Đang tắm thì nghe có tiếng gõ cửa. Vội mở hé cửa xem cậu bạn hỏi gì, nhưng không có ai ở ngoài. Cậu nghĩ rằng bạn cậu trêu nên tiếp tục tắm. Tiếng gõ cửa lại xuất hiện. Giọng của cậu vọng ra: mày có thôi đi không, để cho ta tắm cho xong. Cậu ra ngoài nhưng không thấy người bạn của mình đâu. Cậu gọi tên thì thấy bạn cậu chạy từ bên ngoài vào. Vẻ mặt sợ hãi vẫn còn trên khuôn mặt trẻ trung đó. Bạn cậu nói: mày ơi sợ quá, vừa có con mèo nó chạy vào đây. Không hiểu sao mà tao lại cứ chạy đi theo nó đến tận cửa chùa ở ngoài kia. Trong chùa tao thấy có một người phụ nữ mày ạ. Cậu giật mình. Mày cũng thấy người phụ nữ đó sao? Tao trước đây cũng thấy, nhưng mà hỏi ông hàng xóm thì ông nói rằng không có cái chuyện gì. Hay là mọi người ở đây đã quen với cái hình ảnh đó? Bạn cậu vẫn còn thở hổn hển vội nói:
Mày không có biết đâu, tao như là bị thôi miên vậy, để đi theo cái con mèo đó. Nó cứ nhìn tao chằm chằm, rồi đi theo nó lúc nào không có hay. Thì nãy mày gõ cửa tao có phải không? Cậu thanh niên hỏi. Tao bị đưa ra đến tận cổng chùa rồi, còn xác đâu nữa mà gọi mày. Cậu sững người. Vậy ai đã gõ cửa cậu? Không lẽ nào lại là người phụ nữ đó? Bữa cơm diễn ra khá trầm lặng, vì ai cũng mải miết theo dòng suy nghĩ của riêng mình. Cậu bạn phá vỡ bầu không khí. Này, hay là chuyển nhà đi, tao thấy không có ổn đâu. Cậu nhíu mày. Mày hâm mà, sợ cái gì mà sợ? Mày không làm gì khuất tất thì ai mà đụng đến mày? Nếu như còn gặp người phụ nữ đó lần nữa thì tao tin chắc rằng có cái điều gì đó uẩn khúc ở đây. Cậu bạn nhìn quanh rồi nói. Nhưng mà tao sợ lắm. Mày biết từ trước đến giờ tao sợ ma nhất còn gì. Lớn rồi còn sợ dăm ba cái chuyện vớ vẩn đó. Ăn cơm đi. Đến giờ đi ngủ, cậu bạn cuộn tròn trong chiếc chăn thì thảo nói. Tí nữa tao có đi theo con mèo thì mày nhớ phải lôi tao lại đấy. Tao sợ chết lắm. Cậu gắt lên. Mày có thôi ngay mấy cái suy nghĩ vớ vẩn đó đi được không? Mày còn có tao ở đây, không có gì phải lo cả. Nhưng lời cậu bạn nói là sự thật. Con mèo đen lại xuất hiện. Nó kêu lên một tiếng khiến cho cả hai bật dậy. Mắt con mèo sáng lên trong căn phòng tối om này. Cậu vội nói. Mày quay đi chỗ khác, đừng nhìn vào mắt của nó. Còn cậu chạy ra ngoài đuổi con mèo đó đi, khóa tất cả các cửa nhà lại. Đêm đông lạnh lẽo heo hút, nay gặp chuyện này càng khiến cho căn nhà trở nên heo hút hơn. Bật hết điện trong nhà, cậu nói. Đêm này không có ngủ, để xem con mèo đó nó có quay lại lần nữa không. Đồng hồ đổ 12 tiếng. Tiếng con chó nhà ông Minh lại trù lên, khiến cho cậu bực tức. Mai mà nó còn tru chéo lên giờ này nữa là tao sang bảo bác Minh thịt nó luôn đấy. Vừa ngắt lời thì bên ngoài cửa sổ thấp thoáng một chiếc bóng trắng. Cậu chạy ra xem thì bóng đèn vụt tắt. Tiếng của cậu bạn hét lên khiến cho cậu giật mình. Mày ơi, có người. Cậu tìm đường để bật đèn lên. Cậu hét to. Trên tường có chữ mày, sao lạ vậy lúc trước nữa? Bỏ dở câu nói, cậu bạn vội nhảy xuống giường. Hai người cùng nhìn lên tường nhà. Dòng chữ màu đỏ như máu. Đi khỏi đây. Khiến cho hai người rụng rời chân tay. Là ai? Ai đã làm nên cái chuyện này? Hay chính rằng đó là người phụ nữ? Cậu chạy ra phía ban công hướng về phía nhà chùa. Hình ảnh người đàn bà lặng lẽ với tiếng ru ai oán khiến cho cậu lạnh người. Người đàn bà nhìn về phía cậu với ánh mắt đầy căm phẫn. Bà ta bay vụt lại chỗ cậu, nhưng cậu kịp chạy vào trong nhà cầm lá bùa hộ mệnh. Cậu nhất định phải tìm ra nguyên nhân. Đêm kinh hoàng đó rồi cũng đi qua. Hai người tiếp tục công việc với con mắt thâm quầng. Họ quyết định tìm hiểu rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra. Hai cậu bắt đầu lục lọi những đồ vật ở trong nhà. Đến chiếc tủ kênh trên tầng, dưới chân hình như có một khoảng trống lớn, được đậy bằng một miếng gỗ. Hai người cùng nhau lật tấm gỗ lên. Rất nhiều đồ vật ở trong đó, nào là gương là lượng, và còn nguyên cả một quyển nhật ký. Đang chuẩn bị mở ra thì tiếng của ông Hoàng vang lên. Có ai ở nhà không vậy? Hai người dừng lại đi xuống nhà gặp ông Hoàng. Dạ chào bác, không biết rằng bác tìm tụi cháu là có việc gì vậy? Ông Hoàng cười gượng nói. Tôi nghe nói là dạo này cái con mèo đen nhà tôi nó hay sang để quấy hai cậu. Cho tôi xin lỗi, nó là con mèo già nên là tính cách nó hơi quái một chút, các cậu thông cảm. Cậu vui vẻ trả lời, giấu đi bao nỗi lo lắng. Dạ không có chuyện gì đâu bác, bác không cần phải ngại về cái chuyện đó. Vậy thì xin phép hai chú, tôi về trước. Về cuộc sống của ông Hoàng sau khi vợ mất, ông rơi vào trạng thái hoang mang lo sợ. Cứ mỗi lần đặt lưng xuống là hình ảnh vợ ông lại hiện về. Cô ấy khóc mãi không thôi. Có đôi khi là đôi mắt với hàng lệ là máu khiến cho ông giật mình. Nhưng cô chưa từng nói với ông một lời nào cả, chỉ bồng bế một đứa nhỏ mà ơi đến não lòng. Rồi từ đó ông bị chứng mất ngủ, sống trong mặc cảm tội lỗi, khiến cho ông ngày một gầy đi. Con út hiện giờ giống mẹ như hai giọt nước. Mỗi lần ông nhìn thấy nó là hình ảnh vợ ông lại hiện về. Ông chỉ quanh quẩn ở nhà mà không đi hành lang như trước đây. Ông cứ ở trong căn nhà mà ông biết rằng sớm thôi ông sẽ nhắm mắt xuôi tay ở đó. Sau khi nói chuyện cùng hai cậu thanh niên, ông trở về nhà.
Nhìn cảnh những đứa con thơ đang ngủ mà lòng ông thắt lại. Nhiều lần ông đã nghĩ quẩn, nhưng vì các con, ông không biết đi đâu về đâu, nên ông để suy nghĩ ở lại đó. Con mèo đen tiến lại gần ông, rồi những sợi lông tơ mềm mại vào chân của ông. Ông nhớ những ngày vợ còn sống, những lúc mệt mỏi, người luôn vùi vào trong lòng ông để ông nhẹ lòng chính là vợ ông. Vậy mà vì cách gì mà ông đã đánh mất đi tất cả? Cơn gió nhẹ nhàng thổi qua, ông vội nói: "Mình về với tôi đó có phải không? Mình về với tôi phải không?" Rồi ông nằm sạp xuống sàn nhà, khóc nức nở như một đứa trẻ. Sự trừng phạt này đến khi nào mới chấm dứt? Lau nước mắt, bước từng bước nặng nhọc sang nhà bác Minh. Ông thẫn người ngồi ở hiên nhà. Ông nói: "Bác Minh này, nếu mà mai này em có mất đi thì các cháu em nhờ cậy ở bác." Ông Minh bực mình nói: "Chú nói gở mồm cái gì vậy? Không nói năng được gì tử tế thì xin về giùm tôi." Ông Hoàng có cảm giác như mình sắp đi xa, như có một điểm báo gì đó về tương lai u ám. Còn về quyển nhật ký hai cậu thanh niên vừa tìm được, họ sẽ tìm hiểu sau bữa cơm tối này. Vì những thứ kinh khủng kia sẽ xảy ra, họ luôn kè kè ở bên nhau. Chuẩn bị bùa hương đến đầy đủ, nhất định ánh sáng sẽ được tìm thấy sau những sự việc khủng khiếp đã xảy ra. Bữa cơm tối xong, hai người bắt đầu lật dở từng vật đã tìm thấy ra xem. Quyển nhật ký đã bạc màu, nhưng chữ bên trong thì vẫn còn nguyên vẹn như mới vừa được viết. Chuẩn bị đọc những dòng đầu tiên thì bỗng nhiên có tiếng gõ cửa. Con bé út gọi vang: "Chú ơi!" Giật mình vì có tiếng trẻ nhỏ gọi giờ này, hai người cùng xuống nhà để mở cửa. "Cháu tìm cái gì?" Cậu thanh niên hỏi. Út nhanh nhẹn trả lời: "Mẹ cháu bảo sang lấy đồ cho mẹ cháu." "Chú có cầm cái đồ gì của mẹ cháu đâu mà mẹ cháu đã..." Chưa dứt lời thì con bé út đã gào lên dõng dạc: "Trả lại quyển nhật ký cho mẹ cháu! Trả lại quyển nhật ký cho mẹ cháu!" Cùng lúc đó, tiếng sấm chớp đùng đoàng khiến cho hai cậu hoảng sợ. Tiếng chó trù cùng tiếng chuông nhà chùa vang lên, làm cho hai cậu muốn chết ngay tại đây. Hai cậu vừa nhắm mắt lại vì sợ hãi, khi mở ra thì đã không còn thấy con bé út đâu cả. Hai người đội mưa để nhà ở đó mà chạy thẳng đến nhà ông Hoàng. Tiếng của ông Hoàng chậm rãi: "Không biết là hai cậu đến gặp tôi giờ này là có cái việc gì vậy?" Cậu hốt hoảng hỏi: "Dạ thưa bác, bé út có nhà không?" "Nó ngủ ở trong nhà với tôi từ tối, chú gặp nó làm gì?" Cậu như muốn phát điên lên, cậu vội lắc đầu: "Chúng cháu mới mua được ít kẹo ngon, định mang qua cho cháu, nhưng mà nó ngủ rồi thì thôi, mai cháu sẽ mang qua vậy." "Vậy sao? Thế để mai tôi bảo cháu nó, hai cậu về nhé." Trên đường về, con đường trở nên tối hơn dưới ánh đèn vàng mờ của xóm nhỏ. Trời vẫn mưa tầm tã khiến con đường phía trước trở nên sang ngút ngàn. Đến đoạn nhà chùa, cảm giác lạnh người khiến cho hai cậu dựng tóc gáy. Bước vội về nhà, khóa trái các cửa phòng sao cho thật kỹ. Lên trên phòng, quyển nhật ký vẫn còn trên đó. Bạn cậu thanh niên hỏi: "Theo mày thì có nên đọc nữa không? Cứ như thế này chắc ta đột tử chết sớm mất mày." "Vẫn đọc chứ sao, kể cả chết ta cũng phải tìm ra được nguyên nhân của sự việc này." Đêm nay là đêm kinh hoàng của hai con người này. Bạn cậu thanh niên đang ngủ bỗng bật dậy vì tiếng kêu ai oán của một ai đó. Tiếng khóc thảm thiết, luôn miệng kêu than: "Hãy rời khỏi đây, hãy rời khỏi đây." Và rồi con mèo đen lập tức xuất hiện, đôi chân vô thức đến cửa của nhà chùa. Hình ảnh người đàn bà với mái tóc rũ rượi, trên tay bồng bế một đứa bé nhỏ, với lời ru đến xé lòng, sẽ không bao giờ mất đi trong tâm trí của bạn cậu thanh niên. "Này, mày định đi đâu vậy? Về nhà ngủ thôi. Về đây tao đưa cho mày cái bùa. Mày yếu bóng vía thật đấy." Cậu thanh niên cau mày vì bạn của mình lại đến đây. Nhưng lạ thay, cậu bạn không nói câu nào mà đăm đăm nhìn về phía ngôi nhà. Màn đêm tĩnh lặng đến lạnh người. Xa xa có tiếng chim lợn kêu, khiến đôi chân cậu thanh niên bước đi như một cỗ máy. Chim lợn kêu là một điểm báo xấu. Lên đến phòng, cậu thanh niên hỏi: "Mày làm sao vậy? Lại nhìn vào con mèo đó phải không? Đừng có nhìn nó nữa. Có muốn đọc quyển nhật ký đó nữa không?"
Bạn cậu thanh niên trừng mắt lên, giọng nghiến rằng: Mày không từ bỏ ý định đào bới quá khứ của người khác sao? Cậu sững người run giọng hỏi: Mày nói cái gì vậy? Bạn cậu vang lên cười, nhưng tiếng rợn người, dí sát mặt cậu thanh niên với đôi mắt đỏ au. Mày trông tao giống với bạn mày sao? Hãy đi ra khỏi đây, ra khỏi căn nhà này. Tiếng cậu bạn hét lên, không ngừng bóp cổ cậu thanh niên. Đây không phải là bạn cậu, mà là hồn ma của người phụ nữ kia. Cậu cố gắng với lấy tấm bùa bình an. Phút chốc bạn cậu lịm đi. Thoáng có một chiếc bóng bay vụt mất. Khi tỉnh lại, bạn cậu mệt mỏi nói: Có chuyện gì xảy ra vậy? Cậu thanh niên ngạc nhiên hỏi: Mày không có nhớ gì sao? Không, ta không có nhớ gì cả. Cậu kể lại câu chuyện cho người bạn nghe. Hai người sững lại, liền giật quyển nhật ký ra xem. Ngày tháng năm, chúng ta đã lấy nhau được một thời gian rồi anh nhỉ. Dù biết rằng mình không đến với nhau bằng tình yêu từ hai phía, nhưng em tin rằng tấm lòng của mình, em sẽ thay đổi được lòng của anh. Chưa kịp đọc đến trang tiếp theo thì tiếng chuông nhà chùa lại đổ. Tiếng khóc ai oán lại vang lên trong đêm tối. Sau đó là tiếng ru như muốn thấu tâm can. Tiếng con chó nhà ông Minh lại tru lên từng hồi. Không biết con mèo đen đã đứng trong nhà từ lúc nào. Lần này nó chỉ đứng yên, trông ngoan ngoãn như con mèo của nhà cậu. Bỗng nhiên người bạn lại lịm người đi. Cậu vội vã thắp lên nén nhang, vừa khấn vừa lẩm bẩm: Chị sống khôn chết thiêng, chúng em ăn ở hiền lành. Nghèo khó lắm nên mới đi kiếm nhà rẻ như vậy để ở, chứ không hề có ý định đụng chạm gì chị. Chị có oan ức gì, mong chị hãy hiện hồn báo lại cho chúng em. Giọng cậu bạn đột nhiên vang lên: Cậu có thể khiến chồng tôi một lòng một dạ với tôi không? Cậu có muốn ai đụng đến căn nhà của cậu mà cậu đã dùng cả tuổi thanh xuân của mình để vun đắp cho nó? Tiếng khóc ai oán lại vang lên trong ngôi nhà. Oan hồn đó ngồi khoanh chân trên giường, còn cậu thì quỳ sụp xuống với nén hương dưới sàn nhà. Cậu bình tĩnh nói: Ba hồn bảy vía, chị có phải là vợ của ông chủ Hoàng nhà này không? Nếu được mạn phép, em xin chị hãy nói cho em lý do tại sao chị vẫn quanh quẩn ở nơi này. Người đàn bà đưa đôi mắt mệt mỏi lên nhìn cậu và bắt đầu kể lại câu chuyện bi ai của cuộc đời mình. Tôi với ông nhà lấy nhau được một thời gian và có với nhau 5 người con. Nhưng chúng tôi lấy nhau không dựa trên tình yêu, vì muốn ông nhà quên đi người yêu của mình mà bố mẹ mới xin hỏi cưới tôi. Thật đáng buồn, ông nhà vẫn thương nhớ tới người cũ. Tôi một lòng một dạ muốn dùng tình yêu của mình để vun đắp tình yêu cho gia đình nhỏ này, mà vẫn không thể nào xóa nhòa đi hình bóng người cũ trong lòng ông ấy. Tôi đau khổ suốt một thời gian dài. Tôi bị sinh non cháu út. Cậu có biết không, trong thời gian tôi ở cữ, ông ấy đã có quan hệ bất chính với người đó. Và tôi đã phát hiện ra, dù đã khuyên can ông hết lòng, nhưng nhiều lần ông vẫn lén lút qua mặt tôi. Tôi uất hận mà chết đột tử. Tôi còn chưa kịp dặn dò các con của tôi còn chưa kịp ăn bữa cơm chiều do tôi nấu. Bầu sữa tôi hàng ngày vẫn còn rực lên vì không có con bú. Nỗi oan này ai thấu cho tôi? Chị khóc nức nở như một đứa trẻ, rồi chị dừng lại. Nhưng tôi vẫn yêu ông ấy nhiều lắm. Tôi không muốn ai bước vào căn nhà này. Đây là nơi đã chứng kiến biết bao vui buồn của gia đình bé nhỏ, chứng kiến tình yêu mà không ai có thể sánh bằng. Tôi rất đau khổ. Tôi không muốn làm hại ai cả, chỉ mong họ đừng ở lại đây, vì đây là nơi chỉ có các con của tôi mới được ở. Rồi vì cái gì mà tan biến trong phút chốc? Vì cái gì? Ngoài trời mưa tầm tã, hình ảnh người đàn bà trong hình dáng của cậu bạn khiến cho lòng tôi thắt lại. Cuối cùng vẫn là vì tình yêu, sự hy sinh mà ra cớ sự này. Chị đã báo mộng cho ông Hoàng lần nào chưa? Chị giật mình nhìn tôi rồi lại nói: Tôi chết oan, hồn chưa được siêu thoát. Có phải ai cũng báo mộng được đâu. Vậy chị có muốn gặp lại ông ấy không? Vội chải lại mái tóc, chị é thẹn nói: Gặp ông ấy trong bộ dạng này sao? Ông ấy mà thấy tôi sẽ không nhận ra đâu. Không, tôi không thể. Tôi cảm thấy thương thay cho số phận của chị. Chị yêu ông đến mù quáng. Những hành động như vậy chỉ dành cho những thanh niên đang yêu như chúng tôi, chứ đâu dành cho người đàn bà xinh đẹp đã có chồng như chị. Vì muốn ông yêu thương để mất tới
mà lúc nào cũng phải chăm chút sao? Họ đã là vợ chồng cơ mà. Không chị ạ, chị vẫn xinh đẹp như bức ảnh mà em thấy ở chân tủ đó. Em chắc chắn rằng ông Hoàng rất muốn gặp lại chị và sẽ nhận ra chị ngay thôi. Ông chắc chắn có nhiều điều muốn nói với chị đấy. Người đàn bà trầm đi một lúc rồi nhẹ nhàng nói: Tôi sẽ gặp ông ấy nếu cậu thanh niên này cho tôi mượn thân xác. Cậu sang báo lại với ông nhà tôi, trưa mai 12 giờ tôi sẽ gặp. Một cơn gió bay vội qua. Cho đến tận bây giờ, khi nghĩ lại câu chuyện này, cậu cũng không thể tưởng tượng được rằng cậu đã trải qua một câu chuyện kinh khủng đến như vậy. Ngày hôm sau, cậu ngồi nói chuyện với ông chủ nhà. Ông thẫn người, không biết nói với cậu hay nói với chính bản thân của mình. Cuối cùng, bà cũng chịu gặp tôi sao? Cậu cùng người bạn của mình ngồi đợi ông. Sau khi thắp một nén nhang thì cậu bạn bắt đầu lịm đi, ánh mắt hiền từ nhìn ông chủ nhà. Ông nói là tôi đây. Tôi đã xin các ngài cho tôi được gặp ông. Cứ ngủ đi là sẽ được gặp tôi. Tôi sẽ đi trước. Cậu thanh niên này đã yếu lắm rồi. Tôi đi đây. Khói hương bay nghi ngút càng làm cho không khí ngôi nhà thêm phiền não. Trước khi đến với giấc ngủ không biết bao giờ có thể tỉnh lại, ông gọi tất cả các con lại, dặn mỗi đứa một câu, hy vọng rằng chúng nó mai này sẽ yêu thương nhau. Còn riêng con út, ông ôm trọn vào trong lòng mà khóc. Út, bố xin lỗi con. Kiếp sau bố xin ông trời cho bố vẫn được làm bố của con. Ông ngẩng mặt lên, trìu mến nhìn từng đứa con, rồi kêu chúng ra ngoài vì ông muốn đi ngủ. Ông nằm yên trên chiếc sập. Ông sắp được gặp lại bà, người con gái mà ông đã mắc nợ cả cuộc đời này. Quãng đường đến gặp bà được phủ một màn sương trắng. Ông đi mãi mà cũng không thấy bà ở đâu. Ông hoang mang quay ngang quay dọc để tìm hình bóng của bà. Cuối cùng, hình ảnh quen thuộc mà ông mong nhớ đã xuất hiện. Nay bà đẹp lạ thường với mái tóc đen dài, được chải gọn gàng, bộ váy trắng thướt tha càng làm cho vẻ đẹp của bà tăng lên gấp bội. Ông chạy lại gần vội vã hỏi: Bà nói tôi đến gặp bà đây. Bà quay lại vẫn xinh đẹp như ngày đầu gặp mặt. Bà nhìn ông, nước mắt đã lăn dài trên gò má. Ông đấy à? Và ông ôm chầm lấy bà rồi quỳ sụp xuống. Bà nói tôi đã sai rồi, là do tôi không tốt nên dẫn đến cớ sự này. Tôi không muốn đi đâu. Mất bà rồi tôi mới hiểu được lòng mình, là tôi yêu bà nhiều đến mức độ nào. Hãy tha thứ cho tôi. Hãy cho tôi một cơ hội nữa được không? Là tôi sai. Tất cả là tại tôi. Ông vừa nói vừa đánh vào mặt của mình. Bà thấy như vậy liền quỳ xuống cùng ông. Bà vội vã nói: Không phải là tại ông, là do duyên nợ của mình chưa có đến. Đâu thể bắt ông yêu thương một người như tôi chứ. Ông đừng như vậy. Mình làm lại ở kiếp sau này ông nhé. Còn ở đây, cơn mưa rào như muốn cuốn trôi đi tất cả những quá khứ đau buồn mà ai đó đã phải gánh chịu suốt cả một thời gian qua. Có phải người ta đã từng nói sau cơn mưa rồi trời sẽ rạng? Ông Hoàng mất đi không lâu sau đó. 5 đứa con đã đủ lớn để biết được rằng ông đã ra đi mãi mãi. Ngày ông mất là một ngày mưa xuân, với những mầm non đang lớn dần. Con mèo đen trở nên ngoan ngoãn bên các con của ông mỗi ngày. Ít lâu sau, ông Minh Dít điếu thuốc lào. Ông kể lại câu chuyện về những ngày ông Hoàng còn sống. Ông nói: Ông Hoàng đã nhiều lần tìm thầy để gọi hồn cô Mai về, nhưng mà không có được. Cô không lên được vì oan ức quá nặng. Ông Hoàng biết là hồn cô ấy vẫn còn ở đây, nhưng mà không thể gặp được. Ông cũng khổ tâm nhiều lắm, vì một phút bồng bột mà phải đánh đổi quá nhiều. Mai này các cậu có gia đình rồi, đừng có mèo mả gà đồng, tạo nghiệp lớn lắm đấy. Cũng nhờ có các cậu mà hai người họ được gặp lại nhau, mà giải thoát được oan ức. Nghe thì có vẻ viển vông, nhưng mà cũng đỡ khổ. Hai cậu thanh niên bắt đầu buôn bán trong ngôi nhà. Được lộc mà buôn bán tốt lắm.
Quyển nhật ký hai cậu đã trả lại cho người con cả của ông Hoàng. Nhiều lúc hai người nhớ lại câu chuyện mà không tin được rằng điều đó đã xảy ra với mình. Chẳng dễ gì cho một người phụ nữ có thể bước qua nỗi đau, tha thứ và tiếp tục đặt niềm tin vào một người đã từng khiến cho họ tổn thương. Thế nhưng bạn phải hiểu rằng ai cũng có lần từng vấp ngã. Bản thân bạn cũng không thể tránh khỏi những lỗi lầm. Cho nên câu chuyện kết thúc có phần hậu này là bài học cho những ai đang không chung thủy. Đừng vì một vài ham muốn bản năng mà đánh mất đi tất cả. Không phải ai cũng có cơ hội để làm lại. Hãy trân trọng những gì mình đang có.